Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Thì như quý vị cũng biết là trong một cái nhà máy mà chúng ta sản xuất nội thất, bất cứ một cái nhà máy nào về mà phần mà sơ chế, tạo phôi, chuẩn bị mà chúng ta qua định hình, hoặc là trong cái phần tinh chế thì chúng ta rất cần cái sự mà máy chà nhám, phải không ạ? Máy chà nhám luôn là một cái thiết bị giải quyết và quyết định cho chúng ta là sản phẩm khi lên sơn của chúng ta đạt được cái chất lượng như thế nào. Thì hôm nay Thượng Nguyên chúng tôi giới thiệu đến quý vị một cái hệ thống máy chà nhám, máy chà nhám thùng của thương hiệu là Chi Lung. Nhưng đặc biệt hơn là cái hệ thống này thì chà nhám trên dưới của chúng ta. Ví dụ như một cái mặt phôi như thế này, mời quý vị xem và tham khảo. Khi mà phôi của chúng ta ghép ngang xong thì chúng ta muốn đi qua cái phần mà tinh chế để lấy lại một cái sản phẩm để chúng ta rong một cái chân ghế hoặc chân bàn, thì quý vị thấy là phôi sau khi ghép xong thì nó như thế này. Thì chúng ta muốn chà hai mặt thì chúng ta sử dụng một thiết bị nào? Thì hôm nay Thượng Nguyên chúng tôi sẽ giới thiệu cho quý vị một cái máy đến từ Đài Loan với thương hiệu là Chi Lung, như quý vị cũng thấy. Và bây giờ mời quý vị theo dõi chi tiết máy. Giới thiệu đến quý vị đây là máy chà nhám thùng với kích thước là 600mm. Thì cũng đồng thời là máy này là trong nguyên lý một hệ thống thì chúng ta sẽ chà mặt dưới trước, rồi sau đó chúng ta sẽ đi tiếp mặt trên. Mời quý vị tham khảo sơ qua. Máy thương hiệu Chi Lung thì họ sử dụng màn hình cảm ứng điều khiển là của Schneider. Và bên trong cấu tạo của máy mời quý vị. Như quý vị thấy thì bên trong cấu tạo của máy thì máy được cấu tạo những cái ben và những cái thiết bị của cái hệ thống hơi nhìn rất là chắc chắn và nhìn rất là công suất nặng, heavy duty. Với một cái kích thước của cái máy này thì máy trục chà nhám của chúng ta là đường kính trục là khoảng từ 280mm, công suất nặng. Và đây là nhám chì, đây là cấu tạo của cái máy chà nhám dưới với thương hiệu là Chi Lung. Và máy này thì hai trục ha quý vị. Thì chúng ta sử dụng những cái loại nhám khác nhau, chúng ta chỉ cần thay đổi cái hệ thống nhám thôi. Mời quý vị theo dõi thêm cái cấu tạo của phần hệ thống điện của máy. Mời quý vị xem. Với một cái thương hiệu Chi Lung thì quý vị cũng biết là họ sử dụng những cái hệ thống điện ở bên trong của cái thương hiệu của Schneider thì đến từ châu Âu ha. PLC cũng giống như là màn hình cảm ứng, cùng một thương hiệu rất là đồng bộ. Đây là hệ thống điện của máy. Và máy này được đặc biệt hơn là chúng ta có một cái hệ thống hút chân không. Đây là cái phần của hệ thống hút chân không của băng tải nha quý vị. Giới thiệu đến quý vị đây là motor hút chân không của băng tải. Ta thấy là cái kết cấu máy của chúng ta ở đây nó có một cái chổi quét bụi khá là đường kính khá là lớn để chúng ta làm sạch của cái phôi khi mà chúng ta chà ra được nó đẹp hơn và nó sạch hơn. Đó là máy chà nhám mặt dưới. Mặc dù ở phía trên quý vị thấy là chúng ta có một cái băng tải hút chân không, và ở dưới của chúng ta lại có những cái rulo nhìn rất là chắc chắn và nhìn rất là heavy duty. Là một cái máy công suất nặng. Ở phía dưới chúng ta có một cái trục chổi này là quét vệ sinh bụi sau khi mà chúng ta chà ra. Thì công năng của máy trục trên. Đó là sơ qua về cái cấu tạo của máy trục trên. Và máy được kết nối bằng cái hệ thống băng tải. Như quý vị thấy, hệ thống băng tải nhìn rất là chắc chắn nè, nhìn rất là đẹp. Thì riêng cái hệ thống băng tải này chúng tôi cũng kết nối từ cái bộ phận của máy so với lại máy trước và máy sau. Và hơn thế nữa thì chúng tôi có thiết kế thêm hai cái phần của cái phíp để mà chúng ta tránh cái trường hợp mà phôi của chúng ta sẽ bị chạy khi mà chúng ta sẽ đặt trên cái phần
cái phần của hai cái hệ thống phíp này thì phôi nó sẽ nằm lọt trong cái vị trí này, cho nên là vị trí của băng tải, cho nên là về thao tác thì rất là dễ dàng thao tác. Đó là phần máy chà nhám trục dưới, có nghĩa là khi mà đầu tiên vô thì chúng ta sẽ là chà mặt dưới trước, sau đó chúng ta sẽ kết hợp qua máy chà nhám trục trên. Bây giờ mời quý vị theo dõi thêm cái máy chà nhám trục trên. Giới thiệu đến quý vị, đây là máy chà nhám phần trên của cái hệ thống của chúng ta. Mời quý vị xem sơ qua cái đầu tiên của hệ thống điện của máy. Như quý vị cũng thấy là chúng ta cũng có cái hệ thống điện cũng sử dụng rất là đồng bộ, cũng Schneider luôn. Thì khi mà chúng ta sửa chữa trong quá trình chúng ta sử dụng, hoặc là vài năm, 10 năm gì, khi mà chúng ta có sự cố thì chúng ta rất là dễ dàng sử dụng. Đó là một vài thông tin về cái máy chà nhám trục trên của cái hệ thống chà nhám trên dưới. Rồi, cảm ơn bạn. Và bây giờ mời quý vị xem cấu tạo của phần hai trục của máy như thế nào. Mời quý vị xem cấu tạo bên trong của cái khổ nhám của chúng ta. Như quý vị thấy là cái khổ nhám nó khá là cao, với một cái kích thước là 84 inch. Đường kính của cái phần khổ nhám thì như quý vị biết là cái khổ nhám nó càng cao thì cái sản phẩm chà ra thì cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ đẹp và nó sẽ đạt hơn, nó bóng hơn, nó mịn hơn. Và thêm thế nữa là máy chà nhám trục trên của chúng ta thì cũng có một cái bộ phận trội quét, như quý vị thấy đây, quét sản phẩm. Và như quý vị biết là trước đây thì chúng tôi có nhiều lần nói về cái hệ thống nhám chì của máy Chi Lung. Thì quý vị thấy là khi mà cái hệ thống nhám chì của chúng ta, thường thì những nhà máy khác thì chúng ta chỉ làm khoảng một cái kích thước khoảng chừng 80, nhưng mà đối với cái máy chà nhám Chi Lung này là với kích thước của nhám chì của chúng ta, nó có bề rộng ít nhất là 95 mm cho đến 100 mm như quý vị thấy nè. Và sau đó thì quý vị thấy là cái trục của chúng ta, cái phần trục này nè, cái trục này nó có đường kính tới 180 mm. Cái trục thứ hai, cái trục cao su này nè, khi mà chúng ta chà ra cái sản phẩm nó đạt, nó đẹp, thì cái phần mà cái trục thứ hai này nó cũng là một cái quyết định của cái phần mà sản phẩm mịn và đạt của cái sản phẩm gỗ của chúng ta. Đó, cái trục cao su này của chúng ta tới 180 mm. Chúng ta sẽ kết hợp bằng giữa một cái trục cao su và một cái trục rulo sắt. Và đặc biệt hơn thì quý vị thấy là ở đây á, nhà máy Chi Lung họ đã làm ra hai cái phần đè phôi. Một bên đó là chúng ta đè bằng cái rulo, và một bên đó chúng ta sẽ đè bằng cái lưỡi gà này. Thì cái lưỡi gà thường thường đó người ta hay nói là cái đè chân vịt như thế này nè quý vị. Đó, đè chân vịt và đè rulo kết hợp thành hai cái. Chính vì vậy cho nên cái sản phẩm ra nó mịn hơn, nó đẹp hơn. Thì nó có nhiều cái cấu tạo bên trong của một cái máy chà nhám với thương hiệu Chi Lung. Và quý vị lưu ý là khi một cái hệ thống này thì chúng ta sẽ 350 đến 450 thì chúng ta mới qua được so với cái sản phẩm này. Như quý vị thấy nè, từ cái chân vịt bên trái của tôi mà qua bên cái phần bên phải thì chúng ta phải có một cái kích thước phôi của chúng ta phải là 300 đến 320 mm thì chúng ta mới qua được. Còn nếu ví dụ như mà ngắn hơn thì chúng ta phải chịu khó, chúng ta phải làm một cái cỡ, một cái vỉ để chúng ta có thể là chúng ta qua một cách dễ dàng hơn. Thì nhà máy đã thiết lập thêm cái phần đè phôi rất là lớn với kích thước là khoảng 100 mm để ở phía trước, để chúng ta sẽ có một cái đè phôi được chặt hơn. Mời quý vị sơ qua về cái hệ thống chà nhám trên dưới của thương hiệu Chi Lung. Và bây giờ mời quý vị xem thao tác máy.
Vừa rồi quý vị vừa xem thao tác máy thì ra chất lượng sản phẩm của chúng ta rất đạt và rất đẹp. Thì như quý vị cũng biết là nếu ví dụ như chúng ta cần 2 máy chà nhám mà chúng ta chà một lần 2 mặt thì chúng ta sẽ cần ít nhất là 4 anh chị em công nhân. Thì riêng đối với lại cái hệ thống này thì chúng ta chỉ cần 2 anh chị em công nhân có thể thao tác được máy và năng suất của chúng ta sẽ gấp đôi. Chính vì vậy mà chúng ta nên chọn một cái thiết bị cho nhà máy của chúng ta vừa tăng năng suất và rút ngắn thời gian làm việc cho các anh chị em, và điều đó thì quý vị sẽ tiết kiệm về thời gian hoàn thành của cái sản phẩm để cho đi tiếp tục cái công đoạn kế tiếp. Đó là một vài thông tin thì chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị, và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của Thượng Nguyên và kính chúc quý vị nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại quý vị vào video sau. Cảm ơn quý vị.